Chúa cùng anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Khi Giuđa ra khỏi phòng thì Chúa Giêsu liền hỏi: bây giờ con người được vinh hiển và Thiên Chúa được vinh hiển nơi người. Nếu Thiên Chúa được vinh hiển nơi người thì Thiên Chúa lại cho người được vinh hiển nơi chính mình, và Thiên Chúa sẽ cho người được vinh hiển. Các con yêu quý, thì chỉ còn ở với các con một ít nữa thôi. Hãy ban cho các con điều sống mới là các con hãy yêu thương nhau như Thầy đã yêu thương các con, thì các con cũng hãy yêu thương nhau. Căn cứ vào điều này mà mọi người nhận biết các con là môn đệ của Thầy, là nếu các con yêu thương. Đâu là lời của Chúa. Kính thưa quý bà anh chị em, không phải là đến thời của Chúa Giêsu thì chúng ta mới đạt được cái nơi Ngài hoặc nơi Ngài rất rất yêu thương. Quan điểm của nhân gian là về vùng châu Á chúng ta tự mặc ra kính để bốn bể anh em một nhà, hoặc là đối với người dân Việt chúng ta không thể nào quên được những câu ca dao tục ngữ nói về cái tình yêu thương nhau, thương người như thể thương thân thật chính mình. Thế nhưng phải đến đời Đức Giêsu thì chúng ta mới nhận ra trong cái nghĩa cử yêu thương đó một cái điều mới, và điều Đức Giêsu khẳng định Ngài ban cho chúng ta một điều sống mới là các con phải yêu thương nhau. Cái mới là chúng ta cứ cái mới ở cái từ như các con phải yêu thương nhau như Thầy đã yêu thương các con. Và cái mới, điều rất mới của Đức Giêsu, Ngài mời gọi chúng ta yêu thương nhau, đó là yêu thương với cái mức độ như chính Đức Giêsu đã yêu. Như Thầy đã yêu thương các con. Chúa Giêsu chỉ dạy các môn đệ cái điều răn mới này trong cái giây phút cuối cùng nơi dương thế này, khi Ngài còn gặp gỡ với các môn đệ. Và tiếp tục người ghi lại là khi Giuđa ra khỏi phòng tiền thì Đức Giêsu phán rằng bây giờ con người được vinh hiển và Thiên Chúa được vinh hiển nơi người. Và chính trong bối cảnh đó Đức Giêsu dạy các môn đệ dâng trần. Như thế thì chúng ta thấy là liền theo trước đó Đức Giêsu đã lấy nước quỳ gối xuống rửa chân cho các môn sinh của mình. Đức Giêsu đã cùng với các môn đệ dùng bữa tiệc sau hết, và Ngài phán với các con: hãy nhận lấy mình, lấy máu của Ngài là thức ăn, là của uống. Và rồi cũng liền kề sau việc Đức Giêsu hạ mình rửa chân cho các môn đệ, thì cái đỉnh cao của cái dấu chứng tình yêu Ngài thực hiện đối với các con là Ngài chấp nhận cái chết cho ta, cái chết vì yêu, cái chết để diễn tả cái tình yêu của Ngài đối với các môn đệ là yêu cho đến cùng. Như thế thì yêu như Đức Giêsu yêu là chúng ta phải khởi nguồn cái tình yêu của chúng ta từ nơi Thiên Chúa. Thánh Gioan đã định nghĩa Thiên Chúa là tình yêu. Yêu như Chúa Giêsu yêu là chúng ta yêu bằng mức độ mà Thiên Chúa đã yêu thương con người chúng ta, được thể hiện một cách rõ nét
cùng với lời suy niệm cũng như lời dạy của các giáo hoàng giáo thì có thể tôi cũng như các bạn chị em sẽ đặt câu hỏi làm sao mà chúng ta có khả năng yêu nhau như Thiên Chúa đã yêu thương chúng ta, bởi vì chúng ta là hợp nhất. Vâng, chính cái câu hỏi ấy lại khơi dậy cho người Kitô của chúng ta những môn đệ của Đức Kitô một cái trách nhiệm, một cái sứ mạng. Bởi vì sáng hôm nay trong bài tin mừng chúng ta cũng đã nghe đọc lại về Đức Giêsu liền đến các môn đệ, và Đức Giêsu nói với các môn đệ là anh em sẽ còn làm nhiều việc lớn lao hơn, và đó chính là cái quan trạng tốt lành mà người Kitô chúng ta phải chứng tỏ với mọi người vì chúng ta sống một cái giới lần yêu thương. Thưa các anh chị tận hưởng trước thánh lễ tôi đọc lại cái bản khẩu ngôn ngữ của hai của anh chị. Các anh chị đã quen biết nhau hoặc là anh chị Tấn Hoài Hầu biết một năm trời, anh chị Quang Huy Kiều Bánh lắm. Và cho dù anh chị có tìm hiểu nhau đến mấy năm thì tôi nghĩ bây giờ các anh chị đang nồng cháy trong tình yêu, nhưng đang là vấn đề cái tình yêu của anh chị lúc này nó có mặt đấy là tình yêu mang dáng dấp tình yêu của Chúa Giêsu, một tình yêu vị tha, một tình yêu hoàn toàn quên mình, hay ngược lại đó là tình yêu vì tôi thích chị, tôi yêu anh nên tôi dám hy sinh tất cả để chiếm được chị, để đưa anh về chung sống trong một mái nhà. Cái tình yêu bây giờ tôi cứ nghĩ nó vẫn mang một cái dáng dấp của cái tình vị kỷ niệm con của chúng ta. Nhưng hôm nay đang đến đây thì các anh chị nắm tay nhau để vươn lên trước nhau Chúa trong sự chứng kiến của đại diện hội thánh và cộng đoàn dân Chúa. Tôi sẽ yêu em, tôi sẽ trung tín trong đời sống hôn nhân, cái tình vượng cũng như lúc gian thì mạnh khỏe cũng như lúc đau, để yêu thương và tôn trọng em, mọi ngày giúp đỡ tôi. Đó là một trong những đặc tính tình yêu mà Đức Giêsu dành cho hội thánh, dành cho chúng ta ngay trong cái bài giáo lý đầu tiên của tập giáo yêu nhân Công giáo mà chị nói một cách khác. Ngày hôm nay khi anh chị yêu nhau, thương nhau, hy sinh cho nhau, phục vụ lẫn nhau, là anh chị làm thoát lên cái tình yêu của Thiên Chúa đối với nhân thế và tình yêu của Đức Kitô đối với hội thánh. Mà ngay trong bài giáo lý đầu tiên chúng ta đã học biết cái tình yêu đó mang nhiều cái sắc thái hết sức độc đáo và đầy ý nghĩa. Yêu vô biên tận, yêu hoàn toàn, vị tha, yêu nhau đến trọn đời, yêu nhau một cách trung tín. Tình yêu đó bắt đầu từ ngày hôm nay anh chị phải thể hiện cho nhau trong cái nếp sống gia đình mới của anh chị. Nói một cách thực tế hơn, Đức Giêsu lại dạy chúng ta, dạy anh chị hãy yêu thương như người đã yêu thương chúng ta. Thành ra cái tình yêu của anh chị chỉ có thể vẹn tròn và có thể thăng hoa nếu chúng ta biết khởi đi từ Đức Kitô và kiến thức của sức mạnh nơi tình yêu của Đức Kitô. Chúng ta chỉ có thể có được sức sống tình yêu đó, có được năng lực tình yêu đó để không phải yêu nhau vì nhau nữa, mà là yêu nhau vì Chúa, yêu nhau như Chúa. Nếu chúng ta đang gặp gỡ Chúa, nhất là chúng ta đang tham dự thánh lễ bí tích tình yêu, sức mạnh của tình yêu Đức Kitô sẽ giúp anh chị có thể trung tín và yêu thương nhau trọn đời. Điều đó sẽ làm cho gia đình anh chị hạnh phúc, và đó chính là ước nguyện của cộng đoàn dân thánh cũng như đặc biệt là cha mẹ, bạn bè hôm nay trong lễ